Chào mừng các bạn trở lại với kênh của Kiwi. Mẫu móc hôm nay là các bé vịt đáng yêu này. Chi tiết về ký hiệu viết tắt và các nguyên liệu sử dụng mình sẽ để ở phần mô tả. Giờ thì chúng ta cùng bắt đầu nhé. Để móc phần thân, chúng ta tạo một vòng ma thuật. Tiếp theo, móc vào vòng này 7 mũi móc đơn. 1 2 3 4 5 6 7. Chúng ta kéo sợi len để đóng vòng lại. Tiếp theo, móc một mũi trượt vào chân móc đầu tiên để kết thúc hàng. Kéo siết sợi len để điểm kết hàng được đẹp hơn. Móc một mũi bính để bắt đầu hàng thứ hai. Móc một mũi tăng vào chân móc đầu tiên. Một mũi tăng gồm 2 mũi móc đơn trung chân. Đánh dấu mũi này lại. Xong mũi tăng đầu tiên. Ở 6 chân móc còn lại, móc vào mỗi chân một mũi tăng. Kết thúc hàng thứ hai, móc một mũi trượt vào chân móc đầu tiên. Và móc một mũi bính để bắt đầu hàng thứ ba. Móc một mũi móc đơn vào chân móc đầu tiên. Đánh dấu mũi này lại. Móc một mũi tăng vào chân móc tiếp theo. Xong cụm thứ nhất, chúng ta sẽ móc cụm thứ hai giống như vậy. Móc một mũi móc đơn vào chân móc tiếp theo. Sau đó, móc một mũi tăng. Lặp lại như vậy đến khi hết hàng. Kết thúc hàng thứ ba, móc một mũi trượt vào chân móc đầu tiên. Móc một mũi bính để bắt đầu hàng thứ tư. Các bạn nhớ lặp lại 2 bước này ở cuối mỗi hàng nhé, mình sẽ không nhắc lại nữa. Móc một mũi móc đơn vào chân móc đầu tiên. Móc một mũi tăng vào chân móc thứ hai. Và móc một mũi móc đơn vào chân móc thứ ba. Hoàn thành cụm thứ nhất, chúng ta bắt đầu móc cụm thứ hai. Móc một mũi móc đơn. Tiếp theo, móc một mũi tăng. Cuối cùng, móc một mũi móc đơn. Lặp lại như vậy đến khi hết hàng. Kết thúc hàng thứ tư. Bắt đầu hàng thứ 5, chúng ta móc 3 mũi móc đơn. 1 2 3. Tiếp theo, móc một mũi tăng. Xong cụm thứ nhất, chúng ta bắt đầu móc cụm thứ hai. Móc 3 mũi móc đơn. 1 2 3. Và sau đó, móc một mũi tăng. Chúng ta sẽ lặp lại như thế này đến khi hết hàng.
Kết thúc hàng thứ 5. Bắt đầu hàng thứ 6, móc một mũi móc đơn vào chân móc đầu tiên. Ở mỗi chân móc tiếp theo, chúng ta đều móc một mũi móc đơn. Từ hàng 7 đến hàng 13, chúng ta sẽ móc giống như hàng này. Gặp lại các bạn ở cuối hàng 13. Kết thúc hàng 13. Bắt đầu hàng 14, chúng ta móc 3 mũi móc đơn. 1, 2, 3. Tiếp theo, móc một mũi giảm. Xong cụm đầu tiên, chúng ta sẽ lặp lại theo thứ tự vừa rồi đến khi hết hàng. Kết thúc hàng 14. Bắt đầu hàng 15, móc một mũi móc đơn vào chân móc đầu tiên. Tiếp theo, móc một mũi giảm. Và cuối cùng, móc một mũi móc đơn. Lặp lại thứ tự này đến khi hết hàng. Kết thúc hàng 15. Bắt đầu hàng 16, móc một mũi móc đơn vào chân móc đầu tiên. Tiếp theo, móc một mũi giảm. Móc luân phiên hai mũi này đến khi hết hàng. Kết thúc hàng 16, chúng ta bắt đầu nhồi bông. Bắt đầu hàng 17, chúng ta móc một mũi giảm. Tiếp theo, chúng ta móc thêm 6 mũi giảm nữa. Kết thúc hàng 17, chúng ta móc một mũi trượt vào chân móc đầu tiên. Sau đó, chừa một đoạn len và cắt. Chúng ta sẽ khâu đóng lỗ hở này lại. Đến đây là hoàn thành phần thân. Để móc phần tay, chúng ta tạo một vòng ma thuật. Tiếp theo, móc vào vòng này 6 mũi móc đơn. 1, 2, 3,
4, 5, 6. Kéo xiết sợi len để đóng vòng lại. Kết thúc hàng thứ nhất. Bắt đầu hàng thứ hai, móc một mũi móc đơn. Tiếp theo, móc một mũi tăng. Lặp lại hai mũi này thêm 2 lần nữa. Kết thúc hàng thứ hai. Bắt đầu hàng thứ ba, chúng ta móc 2 mũi móc đơn. 1, 2. Tiếp theo, móc một mũi tăng. Lặp lại theo thứ tự này thêm 2 lần nữa. Kết thúc hàng thứ ba. Bắt đầu hàng thứ tư, móc một mũi móc đơn vào chân móc đầu tiên. Ở mỗi chân móc tiếp theo, chúng ta đều móc một mũi móc đơn. Kết thúc hàng thứ tư. Bắt đầu hàng thứ năm, móc một mũi móc đơn vào chân móc đầu tiên. Tiếp theo, móc một mũi giảm. Lặp lại hai mũi này thêm 3 lần nữa. Kết thúc hàng thứ tư, móc một mũi trượt vào chân móc đầu tiên. Sau đó, chừa một đoạn len dài và cắt. Tiếp theo, chúng ta khâu hai mép lại với nhau. Hoàn thành phần tay. Để móc phần mặt, chúng ta móc 5 mũi bính. Tiếp theo, chúng ta sẽ móc vào các tép ở phía sau. Bỏ qua tép đầu tiên này. Và bắt đầu móc ở tép thứ hai. Móc vào tép thứ hai một mũi tăng. Ở hai tép kế tiếp, chúng ta móc vào mỗi tép một mũi móc đơn. Ở tép cuối hàng này, chúng ta sẽ móc 4 mũi móc đơn trung chân. 1, 2, 3, 4. Bây giờ, chúng ta sẽ xoay sang phía bên kia. Móc 2 mũi móc đơn. Một,
2. Và cuối cùng, móc một mũi tăng. Kết thúc hàng thứ 2. Bắt đầu hàng thứ 3, móc một mũi móc đơn vào chân móc đầu tiên. Tiếp theo, móc một mũi tăng. Chúng ta sẽ móc luân phiên hai mũi này đến khi hết hàng. Kết thúc hàng thứ 3. Bắt đầu hàng thứ 4, móc một mũi móc đơn vào chân móc đầu tiên. Tiếp theo, móc một mũi tăng. Sau đó, móc một mũi móc đơn. Xong cụm thứ nhất, chúng ta sẽ móc cụm thứ 2 giống như vậy. Móc một mũi móc đơn. Móc một mũi tăng. Và cuối cùng là móc một mũi móc đơn. Lặp lại như vậy đến khi hết hàng. Kết thúc hàng thứ 4. Bắt đầu hàng thứ 5, móc một mũi móc đơn. Tiếp theo, móc một mũi tăng. Sau đó móc một mũi móc đơn. Móc lặp lại theo thứ tự này đến khi hết hàng. Kết thúc hàng thứ 5, móc một mũi trượt vào chân móc đầu tiên. Sau đó chừa một đoạn len ngắn và cắt. Hoàn thành phần mặt. Để móc phần chân, chúng ta tạo một vòng ma thuật. Móc 2 mũi bính. Tiếp theo, móc 3 mũi kép đơn. Một, 2, 3. Tiếp theo, móc 2 mũi bính. Và cuối cùng, móc một mũi trượt vào vòng ma thuật. Chừa một đoạn len ngắn và cắt. Hoàn thành phần chân. Để móc mỏ vịt, chúng ta tạo một vòng ma thuật. Móc một mũi bính. Tiếp theo, móc 4 mũi nửa kép. 1, 2, 3, 4. Tiếp theo, móc một mũi bính.
Và móc một mũi trượt vào vòng ma thuật. Chúng ta lại móc một mũi bính. Và tiếp theo, móc 5 mũi nửa kép. 1, 2, 3, 4, 5. Tiếp theo, móc một mũi bính. Và cuối cùng, móc một mũi trượt vào vòng ma thuật. Chừa một đoạn len ngắn và cắt. Xong phần mỏ vịt. Để móc phần cuốn, chúng ta móc 6 mũi bính. Tiếp theo, móc một mũi móc đơn vào bính thứ hai tính từ kìm móc. Móc lần lượt thêm 4 mũi móc đơn nữa. Đến đây, chừa một đoạn len dài và cắt. Xong phần cuốn. Để móc lá đài, chúng ta tạo một vòng ma thuật và móc vào đó 6 mũi móc đơn. Kéo sợi len để đóng vòng lại. Kết thúc hàng thứ nhất. Bắt đầu hàng thứ hai, móc một mũi móc đơn vào chân móc đầu tiên. Tiếp theo, móc một mũi tăng. Móc luân phiên hai mũi này đến khi hết hàng. Kết thúc hàng thứ hai. Bắt đầu hàng thứ ba, móc một mũi móc đơn vào chân móc đầu tiên. Móc một mũi móc đơn vào mỗi chân móc còn lại. Kết thúc hàng thứ ba, móc một mũi trượt vào chân móc đầu tiên.
Sau đó, chừa một đoạn len ngắn và cắt. Với phần này, chúng ta không cần lật mặt ngoài ra. Xong phần lá đai. Hoàn thành bé vịt măng cụt. Bây giờ chúng ta cùng móc lá đài của cà chua nhé. Đầu tiên, tạo một vòng ma thuật. Tiếp theo, móc 5 mũi bính. Tiếp theo, móc một mũi trượt vào bính thứ hai tính từ kìm móc. Sau đó, móc một mũi móc đơn vào bính kế tiếp.
Ở hai bình cuối cùng, móc vào mỗi bình một mũi nửa kép. Móc một mũi trượt vào vòng ma thuật. Xong lá đài thứ nhất, chúng ta móc thêm 4 lá đài giống như vậy nữa. Chúng ta sẽ dùng keo để dán phần lá này lên của cà chua. Phần cuốn cổ của cam sẽ được móc giống như của măng cụt. Còn bây giờ, chúng ta sẽ móc phần lá. Đầu tiên, móc 7 mũi bính. Tiếp theo, móc một mũi trượt vào bính thứ hai tính từ kìm móc. Móc một mũi móc đơn vào bính kế tiếp. Sau đó, móc một mũi nửa kép. Móc một mũi kép đơn vào bính tiếp theo. Tiếp tục móc một mũi nửa kép. Ở bính cuối hàng, móc một mũi móc đơn. Tiếp theo, móc 3 mũi bính. Móc một mũi trượt vào bính đầu tiên. Chúng ta xoay sang phía bên kia. Móc một mũi móc đơn. Tiếp theo, móc một mũi nửa kép. Sau đó, móc một mũi kép đơn. Và móc một mũi nửa kép. Móc một mũi móc đơn. Cuối cùng, móc một mũi trượt. Sau đó, chúng ta chừa một đoạn len ngắn và cắt. Phần lá này, chúng ta cũng sẽ dùng keo để dán. Video đến đây là hết rồi. Tạm biệt các bạn.